Hôm qua chúng ta đã nói rằng ông bố chồng ép bà mẹ chồng cùng ông lên núi đi tìm vợ cả. Trong lúc đó bà mẹ chồng còn giở trò, cuối cùng họ vẫn không tìm được vợ cả. Sáng nay, ông bố chồng lại thúc giục bà mẹ chồng nhanh chóng xuất phát. Không ngờ rằng bà mẹ chồng lại gọi điện cho Abu, khiến ông bố chồng vô cùng tức giận. Bà mẹ chồng còn nói với Abu rằng giờ vợ cả đã bị bà ta đuổi đi rồi, Abu về cũng không cần ở kho nữa. Không ngờ rằng bà mẹ chồng lại cùng Abu chống đối ông bố chồng khóa trái cửa lại, bà mẹ chồng lại mở cửa ra ngay lập tức. Ông bố chồng hỏi bà rốt cuộc bà muốn làm gì, nhà đã đủ rối bởi bà chưa? Bà mẹ chồng nói ông bệnh nặng nên bà muốn Abu và Soja về chăm sóc ông. Ông bố chồng lại đóng cửa lần nữa và nói rằng ông không cần họ chăm sóc. Thấy ông bố chồng kích động, bà mẹ chồng mang thuốc đến cho ông. Ông bố chồng nói giờ ông không cần uống thuốc, ông cần đi tìm vợ cả và không muốn nhìn thấy Abu họ. Ông bố chồng đứng dậy gọi bà mẹ chồng đi theo. Bà mẹ chồng nói rằng bà sẽ không đi tìm vợ cả nữa. Từ xa chạy tới một chiếc xe màu trắng là Abu và Soja trở về. Có thể thấy họ rất vui mừng. Bà mẹ chồng còn đốt một nén hương để xua đuổi vận xui cho họ và bảo họ mau vào nhà vì bên ngoài rất lạnh. Bà mẹ chồng vui vẻ nhận lấy trái cây trong tay Soja. Abu chủ động đến chào hỏi ông bố chồng. Bây giờ ông bố chồng rất căm ghét anh ta. Ông bảo họ mau rời khỏi đây. Abu nói là do mẹ bảo anh ta về. Ông bố chồng không tìm thấy cây gậy, liền tiện tay cầm một cái chai đuổi họ đi. Abu thì cứ lì ra không chịu đi. Anh ta nói vợ cả đã đi rồi, giờ phải ở lại để chăm sóc họ. Bà mẹ chồng cũng đi qua khuyên ông bớt giận. Lúc này ông bố chồng càng nói càng kích động. Rõ ràng chuyện hôm nay là do bà mẹ chồng đã sớm tính toán. Dù ông bố chồng nói thế nào, họ cũng lì ra không đi. Abu và Soja thay nhau tranh cãi với ông bố chồng. Bà mẹ chồng thì ung dung đi qua, đi lại ở bên cạnh. Nhìn ông bố chồng ôm ngực như vậy, ông cũng chẳng còn sức để đuổi họ nữa. Cãi nhau một hồi, ông bố chồng cũng mệt đừ. Ông chỉ có thể ngồi xuống đất nghỉ. Soja để lấy lòng ông bố chồng, còn mang trái cây đến cho ông. Nhưng bây giờ, ông bố chồng rất ghét họ, chỉ muốn họ mau rời đi. Abu nói với ông, hiện giờ, vợ cả không ở đây, sau này sẽ có Soja chăm sóc họ. Ông bố chồng nói sức khỏe ông rất tốt, không cần họ chăm sóc. Abu quay người lấy trái cây đưa cho mẹ, ý muốn bảo mẹ nói giúp vài câu hay. Bà mẹ chồng nói bây giờ sức khỏe ông không tốt, vợ cả lại không ở đây. Bà muốn để Soja ở lại chăm sóc ông. Ông bố chồng nghe xong tức muốn nổ đom đóm. Bà mẹ chồng còn bảo Soja mau đi dọn dẹp. Soja cầm chổi lên, quét hết đồ chơi của vợ cả và các con ra ngoài. Ông bố chồng bảo cô ta phải tôn trọng một chút, vợ cả sẽ còn quay về, đồ đạc của cô ấy còn phải dùng, tại sao lại ném như rác? Ông bố chồng càng nghĩ càng tức giận, ông không thể chịu nổi nữa. Rõ ràng bây giờ, ông bố chồng là một đấu ba, sức khỏe của ông cũng không tốt, dần dần rơi vào thế yếu. Nhưng ông bố chồng vẫn kiên quyết, không được vứt quần áo của vợ cả đi. Thấy Soja quét nhà, cô ta đúng kiểu đang vẽ vòng tròn, nhìn là thấy bực mình. Để cho ông bố chồng bớt giận, Abu vội vàng làm mẫu cho Soja xem, còn đứng bên kia nhẫn dạy cô ta. Soja vẫn nói là cô ta không biết làm, rồi để Abu tiếp tục tự quét. Ông bố chồng thật sự không chịu nổi nữa, ông lại nổi nóng thêm lần nữa. Không ngờ đúng lúc này ông lại phát bệnh, ông ngã gục xuống đất. Bà mẹ chồng bảo Abu đi lấy thuốc, may mà ông bố chồng kịp uống thuốc nên mới đỡ hơn một chút. Abu bắt đầu lấy trái cây, rồi bảo Soja rót trà cho ông uống. Không biết Soja cố ý hay vô ý mà lại làm đổ trà xuống đất. Abu bảo Soja cẩn thận một chút, giờ thảm ướt hết rồi. Soja nói trong ấm còn nhiều, hết thì rót lại thôi. Bây giờ, ông bố chồng cũng không dám nổi giận nữa, chỉ giục họ mau đi cho khuất mắt. Abu cũng nhìn ra, ông bố chồng không chịu đựng nổi, liền bảo Soja ra ngoài trước. Soja đi ra sân, lại quay sang nổi nóng với mấy con gà con. Bà mẹ chồng cũng đi theo, bà bảo Abu và Soja tạm thời
ở trong kho, đợi vài hôm nữa rồi tính. Nhưng Soja nói, kho làm sao mà ở nổi. Hai người lại quay vào nhà, ông bố chồng vẫn nằm trên đất. Ông hỏi sao họ lại quay vào. Abu và Soja chẳng thèm để ý, mỗi người tự ăn quýt của mình. Soja ăn quýt cũng rất kỳ cục, nhìn mà thô thiển thật sự. Abu thấy vậy, lại bắt đầu làm mẫu cho cô ta. Nhìn Soja uống trà cũng rất thô, ông bố chồng ở bên cạnh cứ cảm giảm. Abu cũng khuyên cô ta phải nhẹ nhàng một chút, nhưng Soja không nghĩ vậy. Cô ta còn nhét một nắm đường vào miệng khi uống trà, không sợ ngọt tới mức ngất luôn sao? Một người như Soja mà bảo chăm sóc ông bố chồng, mọi người thấy có ổn không? Hôm qua chúng ta đã nói đến, ba mẹ chồng đã đón Soja và Abu về. Công bố chồng cũng tức đến mức ngất ngay tại chỗ. Soja không chỉ ăn quýt cả vỏ, mà còn bốc cả nắm đường nhét vào miệng. Cũng không biết bà mẹ chồng nhìn chúng cô ta ở điểm nào. Chuyện hôm qua khiến bà mẹ chồng vô cùng tức giận. Sáng nay, Soja ngồi dưới đất chơi điện thoại, còn dùng tay gãi bàn chân. Công bố chồng thấy không chịu nổi, nên gọi cô ta đi nấu ăn. Soja nói cô ta không biết nấu, rồi muốn bà mẹ chồng dậy làm. Bà mẹ chồng nằm trên đất nói, bà cũng không muốn động đậy. Soja đành vừa nhìn điện thoại vừa đi vào bếp, lấy 2 quả trứng trong tủ lạnh ra. Công bố chồng thấy cô ta vẫn cầm điện thoại, nên đi lại gần. Soja thấy ông đến, liền ném trứng xuống đất. Công bố chồng vô cùng tức giận, nên đuổi cô ta ra ngoài. Ông bố chồng gọi bà mẹ chồng dậy xem, Soja đã ném trứng xuống đất. Bà mẹ chồng cũng lười không muốn dậy, chỉ bảo Soja tự dọn đi. Soja nói cô ta lấy Abu, không phải để qua đây hầu hạ họ. Ông bố chồng hỏi cuối cùng thì Soja có điểm nào hay mà bà mẹ chồng lại đón cô ta về để chặn họng công bố chồng. Bà mẹ chồng bảo Soja làm bánh nướng. Soja biết nếu không làm, cô ta chắc chắn sẽ bị đuổi, nhưng cô ta lại không biết làm gì, đành cầm điện thoại lên tìm kiếm cách làm. Tìm mãi cuối cùng cũng tìm được bột mì. Bà mẹ chồng đi vào thấy kho chứa bừa bộn, liền hỏi Soja đang làm gì vậy. Soja nói cô ta đang tìm đồ. Bà mẹ chồng bảo cô ta dọn dẹp trước, nếu không thì không có chỗ đặt dụng cụ làm bánh. Bà mẹ chồng nói không ngừng. Soja than thở liên tục. Bà nói mình chẳng biết làm gì cả, nhưng bà mẹ chồng vẫn ép bà phải làm. Không biết Soja có cố ý hay không, bà đổ cả túi than lên trên mặt bột. Bà mẹ chồng sững người, vội chạy tới ngăn lại, hỏi sao bà lại bỏ than lên trên bột, bảo bà nhanh chóng đổ lại vào túi. Bà mẹ chồng thấy kho chứa quá bẩn, bà liền mang nguyên liệu làm bánh ra sân, bảo Soja quét dọn kho một chút. Soja cầm chổi với vẻ miễn cưỡng, bà chỉ quét vài đường cho có lệ, rác thì đẩy hết vào một góc. Dụng cụ bà cũng không rửa, đem đặt luôn lên bếp, rồi đổ bột lên trên, lấy tay hứng nước để nhào bột. Bà nhào bột ngay trên mặt bếp. Soja đúng là đang phí của, nếu ông bố chồng thấy chắc tức chết. Soja mở bình ga, có vẻ bà nghĩ bột đã nhào xong, không biết bánh làm theo kiểu này sẽ ra sao, không biết có giống mùi bột rang không. Soja bật bếp, lại đặt dụng cụ lên bếp, rồi đi lấy nước để nhào tiếp. Động tác nhìn cũng khá quen tay, chỉ là làm sai phương pháp. Bà mẹ chồng thấy Soja có gì đó kỳ lạ, nên đi vào kho xem. Khi thấy cảnh trước mắt, bà không tin nổi, vội chạy tới ngăn lại, nói bà đang phí phạm đồ đạc. Soja nói đã bảo là bà không biết làm gì rồi. Bà mẹ chồng nói phải nhào bột trước mới làm bánh được, rồi đưa chổi cho bà, bảo bà quét lại kho một lần nữa. Lần này đỡ hơn thật, có bà mẹ chồng giám sát, kho cuối cùng cũng sạch sẽ. Bà mẹ chồng mang cho bà cái thau lớn, bảo bà đổ bột vào trong. Vừa xong chuyện lúc nãy, bà mẹ chồng đành đứng bên cạnh canh. Soja lại làm sai nữa, bà cầm cái dây
nhưng cầm ngược. Bà mẹ chồng cũng tức muốn phát điên, bà ấy nhắc Soja kịp thời và còn cầm cây gậy đứng bên cạnh chỉ đạo, phải vất vả lắm mới sửa lại được. Soja khi dây bột thì động tác lại rất mạnh, làm bột bay tung tóe khắp nền đất. Bà mẹ chồng vậy mà vẫn kiên nhẫn dậy, xem ra bà ta thật sự bênh vực Soja, chứ nếu là vợ cả thì đã bị đánh từ lâu rồi. Soja xách nước định đổ thẳng lên bột, bà mẹ chồng lập tức ngăn lại, bảo cô ấy phải cho bột vào thau trước, như vậy mới có thể nhồi được. Đúng là bà mẹ chồng dị, gặp đúng cô dâu dị luôn, đúng kiểu kỳ quái đến mức hết thuốc chữa. Nhồi bột xong, bà mẹ chồng bảo Soja chia bột thành từng viên nhỏ rồi đưa cho bà. Bà thấy các viên bột cô ấy đưa đều bị đặt xuống ngay nền đất, liền giận phải lăn qua một lớp bột khô, như vậy mới không bị dính. Thấy Soja nặn viên to nhỏ lẫn lộn, bà mẹ chồng tự tay vo lại vài viên mẫu. Soja lại lấy cái nồi vừa dùng, đặt thẳng lên bếp. Bà mẹ chồng bảo mang đi rửa đã. Như vậy sao mà dùng được, cưới một người vợ như vậy, đúng là để chọc tức người ta. Soja nhồi bột không xong, bà liền bảo cô ấy cán bánh đi. Nhìn cái bánh cô ấy cán thật sự quá nhỏ, trông chẳng khác gì cái bánh nướng. Bà mẹ chồng chịu hết nổi, đuổi Soja sang một bên, bà muốn tự tay làm mẫu, bánh phải cán to và mỏng, như vậy mới chín nhanh. Soja thấy bánh đã chín, liền bốc lên nếm thử, thấy tạm ổn rồi đem cho bà mẹ chồng ăn, nhưng bà không muốn ăn vì còn đang tập trung cán bột. Không hiểu Soja nghĩ gì, mang dụng cụ lên tay rồi bỏ đi luôn. Ngày mai chúng ta lại tiếp tục cập nhật.